Bún gạo nè các bạn, bún gạo mình xào ha. Màu sắc rất là hấp dẫn luôn các bạn. Gia vị thì cũng rất là vừa ăn ha. Đây mình có những cái con tôm chai nữa nè các bạn. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả mọi người sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Cái món này thì mình sẽ chấm với lại cái nước chấm ha, nước mắm nó hơi chua chua ha các bạn. Cũng rất là bắt nè các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là bún khô mình xào các bạn, bún gạo á. Bún gạo khô mình xào thập cẩm ha. Trước tiên á mình sẽ có một bọc bún gạo này nè các bạn. Mình sử dụng cái bọc bún gạo khô này ha. Cái phần bún gạo khô này thì các bạn sẽ có thể bằng ngâm với lại nước nóng nha. Thì mình đã ngâm với lại nước nóng nè các bạn, nó ra như thế này nè ha. Mình được kĩa bún nè. Cái này mình chỉ làm phân nửa thôi đó các bạn. Rồi tiếp theo nguyên liệu thì mình sẽ có đây là nấm chi trắng nha các bạn nha. Ở đây là tôm nè, mình có tôm chai nè các bạn. Ở đây là nấm đồng cô á, gọi là nấm hương khô các bạn. Mình cũng đã ngâm mình luộc với lại nước dừa xong luôn rồi ha. Còn tiếp theo thì mình sẽ có đây là một ít ngó sen ha, rồi 3 cây cải thìa nè các bạn, ít mộc nhĩ còn gọi là nấm mèo ha, một cái củ cải trắng. Đây là 2 trái ớt để một lát nữa mình trang trí các bạn. Còn gia vị đi kèm thì mình sẽ có là đường nè, muối nè, một ít tỏi bằm nha. Ở đây là bột ngọt, đây là dầu hào nha các bạn. Rồi với lại dầu thì mình dùng để mình xào ha. Rồi giờ mời mọi người sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ xắt cái ngó sen này ra nha các bạn. Mình sẽ xắt mỏng nó ra ha. Cái phần đầu này mình bỏ ha các bạn. Để cái phần đầu đó mình ăn nó sẽ bị chát. Ngó sen này mình có thể mình ăn sống được ha. Cho nên một lát nữa mình xắt cho nó thiệt mỏng vậy nè các bạn. Mình để sau vô rồi mình bếp ha. Cho nó sẽ giòn hơn. Nếu các bạn xào cho nó chín quá thì nó sẽ rất là mềm nha. Nó sẽ mềm vậy nó sẽ không ngon. Phần củ cải này cũng thái sợi nó ra luôn nha các bạn. Các bạn thái cái phần này nè, mình cũng thái sợi nhỏ nhỏ gì nè các bạn. Rồi nó vừa với lại cái cọng bún á ha. Tại vì cái cọng bún này nó nhỏ cho nên mình thái cái này nó nhỏ đó các bạn. Nó nhỏ như thế này ha. Cái phần mộc nhĩ này nè các bạn, mình cũng thái sợi nó ra luôn ha. Cái này mình đã ngâm xong rồi đó các bạn. Cái phần nấm hương là các bạn mình sẽ cắt ra ha, nhưng mà mình cắt nó sẽ lớn đó các bạn, cắt ha.
Còn cắt ra làm 3 làm 4 ha, những cái nấm lớn á sẽ cắt nó bự ra. Còn cái phần cải thìa á các bạn thì mình cũng sẽ cắt nó ra luôn ha. Mình bỏ lá các bạn, mình chỉ lấy cái cọng thôi. Cải này nè các bạn, mình ngắt từ bẹ ra ha. Cái này mình đã rửa sạch, ngâm muối rửa sạch rồi đó các bạn. Mình ngắt ra, những cái lá này mình sẽ bỏ ha. Nè, cái lá này mình sẽ bỏ, mình chỉ lấy cái cọng thôi các bạn. Những cái cọng mà lớn như thế này ha thì mình sẽ chẻ nó ra làm đôi. Mình đã cắt xong hết rồi nè, những cái lá cải thì những cái bẹ cải thìa ha. Những cái nhỏ thì mình để nguyên, cái này nó nhỏ mà cái lá nó cũng còn non ít quá, mình sẽ để nguyên như thế này các bạn. Mình cũng đã chẻ nó làm đôi hết rồi nè. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đi xào nó nghe các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên các bạn cho nó nóng ha. Để cho nó cái chảo mình nó nóng rồi mình để dầu vô nha các bạn. Rồi bây giờ cái chảo dầu của mình nó đã nóng rồi. Mình sẽ cho cái chảo mình nó nóng, sẽ cho dầu vô đây. Rồi bây giờ mình sẽ cho tỏi vô nha các bạn. Mình phi tỏi cho thơm ha. Xong rồi mình xào nấm của mình trước đó các bạn ha. Rồi bây giờ tỏi mình vàng rồi đó các bạn. Mình sẽ cho những con tôm này vô trước nha. Mình xào những con tôm này trước. Rồi các bạn sẽ cho gia vị vô nha. Đường nha các bạn, mình sẽ cho vô đây một ít đường nha. Một ít muối. Một ít bột ngọt nha các bạn. Mình sẽ tắt bếp rồi mình xào sơ nữa ha. Rồi tiếp theo đó thì mình sẽ xào cái phần nấm hương này luôn đó các bạn. Rồi mình sẽ cho vào đây một ít nước tương nữa nha các bạn. Hồi nãy mình quên giới thiệu với các bạn là có nước tương ha. Các bạn để ít thôi nha, mình chỉ dần một xíu thôi. Tại vì mình đã có dần muối rồi cho nên các bạn không cần để nhiều. Rồi, bây giờ cái phần nấm này mình cũng sẽ cho vào xào luôn. Các bạn xào cho nó chín hết ha, rồi mình sẽ để riêng nha các bạn. Sẽ để ra ngoài riêng. Một lát nữa mình sẽ xào rau củ và mình sẽ trộn nó vô luôn. Rồi đó các bạn, mình đã xào xong phần nấm với lại tôm rồi luôn ha. Rồi, bây giờ mình sẽ đi xào rau củ thôi các bạn ơi. Rồi bây giờ nó đã chín hết rồi, mình sẽ nhắc nó xuống. Giờ mình chắc nó ra nha các bạn. Các bạn chắc ra một cái tô hoặc là một cái dĩa gì ha. Mình sẽ để riêng nó ra. Rồi bây giờ mình sẽ đi xào rau củ nè. Không xài cái chảo này luôn.
tận dụng cái chảo nãy nha các bạn, cho vô đây một ít dầu thôi. Bây giờ mình sẽ cho cái phần cải vào trước các bạn. Mình sẽ cho cải này vào đây luôn. Các bạn để lửa nhỏ thôi nha, đừng để lửa quá lớn. Mình sẽ cho một ít đường, một ít muối, ít bột ngọt nha các bạn. Các bạn xào cho cái rau của mình nó chín nha, nó vừa chín tới là được rồi đó các bạn. Các bạn xào cho nó vừa chín tới ha, thì nó sẽ còn có độ giòn ha. Rồi nó đã chín rồi nè các bạn. Mình sẽ cho ngó sen vô nha. Rồi đây là cái phần nấm với tôm của mình đó các bạn, mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Cái này nước nấm này các bạn, nó rất là ngọt, mình sẽ để nó lại đây. Bây giờ mình sẽ trộn nó lên nha các bạn. Rồi cuối cùng là mình sẽ cho cái phần dầu hào nè các bạn. Các bạn cho dầu hào vô cuối cùng nha. Rồi bây giờ cuối cùng là mình sẽ cho bún vào đây nha các bạn. Rồi mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Rồi. Và đây là một ít mộc nhĩ ha, mình sẽ trộn cho nó vô đây luôn. Các bạn thấy cái chảo bún mà xào của mình rất là hấp dẫn ha. Bây giờ cái món bún mình xào thập cẩm bây giờ nó đã hoàn thành rồi các bạn. Bún khô mình xào thập cẩm ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha trong các video tiếp theo.